Quý vị đang theo dõi bản tin nóng với những cập nhật mới nhất về tình hình thế giới. Chương trình hôm nay sẽ có những thông tin đáng chú ý sau đây. Nội bộ Mỹ rối ren, Elon Musk tiếp tục đối đầu Trump, kêu gọi lập đảng mới. Lãnh tụ Iran Khamenei thách thức Trump, đốt chát dữ dội trên mạng xã hội. Lạnh gáy với chiến dịch của Israel, truy sát các nhà khoa học hạt nhân Iran suốt 15 năm. Màn đối đầu mới xuất hiện, Iran cảnh báo Ukraine sẽ gánh hậu quả, lý do là gì? Trên chiến trường Đông Âu, Nga dàn 50.000 quân sát Sumy, dọa mở mặt trận mới. Những diễn biến khác, Nga nói NATO đang có pha tự hủy, nguy cơ sụp đổ. Tàu nghiên cứu Trung Quốc xuất hiện gần cửa ngõ NATO. Tại châu Á, Tòa Hiến pháp Thái Lan xem xét đơn yêu cầu bãi nhiệm thủ tướng. Xuất hiện ý tưởng huy động quân đội Thái Lan đánh tới Phnom Penh. Ông Hun Sen kêu gọi Campuchia sẵn sàng bảo vệ lãnh thổ. Thưa quý vị, tỷ phú Elon Musk vừa thổi bùng trở lại cuộc chiến chính trị với Tổng thống Donald Trump khi tuyên bố sẽ hạ bệ những nghị sĩ từng vận động tranh cử với lời hứa cắt giảm chi tiêu, nhưng rốt cuộc lại quay sang ủng hộ dự luật thuế và chi tiêu khổng lồ có tên dự luật lớn và đẹp mà ông Trump đề xuất. Theo Reuters, sau vài tuần im ắng kể từ khi nổ ra tranh cãi gay gắt với ông Trump về gói luật này, tỷ phú Musk bất ngờ trở lại đường đua chính trị vào cuối tuần qua, đúng lúc Thượng viện bắt đầu thảo luận với một tuyên bố gay gắt trên nền tảng mạng xã hội X. Hoàn toàn điên rồ và mang tính hủy hoại. Đến ngày 30 tháng 6, ông chủ Tesla và SpaceX còn tăng mức độ công kích, nói rằng các nghệ sĩ ủng hộ dự luật này nên cúi đầu xấu hổ, đồng thời đưa ra tuyên bố đầy đe dọa rằng họ sẽ mất ghế trong vòng bầu cử sơ bộ năm sau, nếu đó là điều cuối cùng tôi làm trên cõi đời này. Không dừng lại ở đó, ông Musk còn kêu gọi thành lập một đảng chính trị mới, cho rằng mức chi tiêu khổng lồ trong dự luật là bằng chứng cho thấy nước Mỹ hiện chỉ có một đảng duy nhất, đảng heo con, đồng thời nhấn mạnh đã đến lúc cần một đảng chính trị mới thực sự vì người dân. Những lời chỉ trích dữ dội của ông Musk đã khiến mối quan hệ giữa ông và ông Trump rạn nứt nghiêm trọng, đánh dấu một bước ngoặt đầy bất ngờ sau khi ông Musk từng chi gần 300 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Trump, đồng thời lãnh đạo Bộ Hiệu quả Chính phủ Dodd, một sáng kiến cắt giảm chi tiêu liên bang gây tranh cãi. Ông Musk, người giàu nhất thế giới, lập luận rằng dự luật mới sẽ đẩy nợ công Mỹ tăng vọt và xóa sạch toàn bộ thành quả tiết kiệm mà ông tuyên bố đã đạt được thông qua Dodd. Tuy chưa rõ tỷ phú Elon Musk sẽ tác động đến Quốc hội ra sao hay ý kiến của ông có thể làm chệch hướng dự luật hay không, nhưng giới Cộng hòa đang lo ngại cuộc khẩu chiến Musk-Trump có thể làm suy yếu khả năng giữ thế đa số trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2026. Cuộc đối đầu còn kéo theo hệ lụy trên thị trường chứng khoán. Cổ phiếu Tesla biến động mạnh, từng bốc hơi khoảng 150 tỷ đô la Mỹ giá trị vốn hóa trước khi hồi phục trở lại. Trong khi đó, Tổng thống Donald Trump cũng đang phải đối phó với thái độ đối đầu từ giới lãnh đạo Iran và Triều Tiên. Newsweek ngày 30 tháng 6 đưa tin, một cuộc đáp trả dữ dội đã bùng nổ giữa lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei và ông chủ Nhà Trắng sau khi Washington tiến hành các cuộc không kích vào cơ sở hạt nhân của Tehran, một động thái được xem là chưa từng có tiền lệ. Trên tài khoản X chính thức, ông Khamenei cáo buộc Tổng thống Trump bịa đặt và phóng đại để che giấu sự thật, đáp trả trực tiếp tuyên bố trước đó của ông Trump rằng Mỹ đã xóa sổ các cơ sở hạt nhân của Iran. Lãnh tụ tối cao Iran cũng bác bỏ lời khoe khoang của Tổng thống Trump rằng chính ông ấy đã tha mạng cho ông Khamenei trong cuộc xung đột Iran-Israel gần đây. Trong khi đó, trên Truth Social, ông Trump tuyên bố sẽ không nhượng bộ bất cứ điều gì cho Iran, đồng thời từ chối đối thoại với các quan chức Tehran, dấu hiệu cho thấy lập trường của Mỹ đang trở nên cứng rắn hơn bao giờ hết. Theo Newsweek, cuộc khẩu chiến căng thẳng nói trên làm dấy lên lo ngại về nguy cơ xung đột Mỹ-Iran có thể tái bùng phát sau 12 ngày giao tranh giữa Iran và Israel, vốn chỉ vừa chấm dứt nhờ một lệnh ngừng bắn mong manh do Washington làm trung gian. Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi từng thừa nhận Mỹ và Israel đã gây ra tổn thất đáng kể cho cơ sở hạt nhân. Tuy nhiên, ông Khamenei vẫn cứng rắn phản pháo trên mạng xã hội. Tổng thống Mỹ đã theo dệt một cách quá mức những gì đã xảy ra. Rõ ràng ông ta cần phải làm như vậy. Bất kỳ ai nghe những lời đó đều có thể cảm nhận rằng phía sau lớp vỏ hào nhoáng là một sự thật khác. Họ đã không đạt được gì cả, nên phải phóng đại để che đậy thất bại.
Đáp lại, Tổng thống Trump tỏ ra giận dữ trên Truth Social, nhấn mạnh, tôi biết chính xác nơi trú ẩn, tôi đã cứu mạng ông ta khỏi một cái chết đau đớn và nhục nhã, và tôi chẳng yêu cầu ông ấy phải nói cảm ơn. Tổng thống Trump, đây không phải lần đầu lãnh đạo Mỹ công kích ông Khamenei bằng lời lẽ nặng nề, nhưng lần này được cho là bước ngoặt lớn, bởi trước đó ông từng khẳng định sẽ không tìm cách lật đổ chính quyền Tehran. Giờ đây, không chỉ công kích lãnh tụ Khamenei, ông Trump còn đổ lỗi cho cựu Tổng thống Barack Obama. Ông Trump nhắc lại sự phản đối với thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015 JCPOA, gọi đây là con đường ngu ngốc dẫn tới vũ khí hạt nhân. Ông cáo buộc ông Obama đã trả hàng tỷ đô la cho Tehran để rồi chuốc lấy một thất bại tốn kém. Được biết, ông Trump từng đơn phương rút Mỹ khỏi JCPOA vào năm 2018. Giữa bối cảnh căng thẳng ngày càng leo thang, các nhà quan sát lo ngại rằng màn khẩu chiến giữa ông Trump và ông Khamenei không chỉ là võ miệng mà có thể là màn dạo đầu cho một chu kỳ xung đột mới, nguy hiểm và khó đoán hơn. Trong đó, vũ khí không chỉ còn nằm trong những dòng tweet. Trong khi đó, quan hệ Mỹ và Triều Tiên vẫn đang nguội lạnh. Theo Newsweek, bất chấp thiện chí tái khởi động đối thoại của Tổng thống Donald Trump, Bình Nhưỡng vẫn tỏ thái độ lạnh nhạt. Truyền thông nhà nước Triều Tiên mới đây gọi Washington là thế lực thù địch chỉ vài ngày sau khi ông Trump bày tỏ tin tưởng có thể ngăn chặn một cuộc xung đột mới trên bán đảo Triều Tiên. Tổng thống Trump khẳng định ông có ảnh hưởng lớn với nhà lãnh đạo Kim Jong-un dựa trên mối quan hệ cá nhân được xây dựng trong nhiệm kỳ đầu. Cả hai từng có các cuộc gặp lịch sử nhưng thất bại trong việc đưa Bình Nhưỡng từ bỏ chương trình hạt nhân bị Liên Hợp Quốc trừng phạt, thứ mà Triều Tiên cho là lá chắn sống còn trước mối đe dọa từ Mỹ và Hàn Quốc. Sau khi đàm phán sụp đổ, Triều Tiên đẩy mạnh phát triển tên lửa đạn đạo, chính thức đưa vũ khí hạt nhân vào hiến pháp và khôi phục giọng điệu cứng rắn với Hàn Quốc. Hồi đầu tháng, hãng tin NK News tiết lộ ông Trump đã gửi thư cho ông Kim Jong-un để mời gọi đối thoại, nhưng đại diện Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc từ chối tiếp nhận. Trên tờ Jongjong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, một bài xã luận đăng ngày 29 tháng 6 tiếp tục chỉ trích phương Tây, cáo buộc các thế lực thù địch dùng cấm vận khắc nghiệt trong hơn 10 năm nhằm ép Bình Nhưỡng từ bỏ con đường tự lực. Bài báo khẳng định cách duy nhất để bảo vệ chủ quyền là tăng cường sức mạnh quân sự. Dù ông Trump vẫn tuyên bố có thể giải quyết mọi xung đột với Triều Tiên nhờ mối quan hệ cá nhân với ông Kim, nhưng các nhà phân tích cho rằng Bình Nhưỡng hiện không còn chịu nhiều áp lực như năm 2019 và có thể sẽ rút lại một số đề xuất từng đưa ra tại Hội nghị thượng đỉnh Hà Nội. Trong khi đó, xung đột ở Ukraine và căng thẳng Trung Đông đang khiến Triều Tiên rời khỏi danh sách ưu tiên của Nhà Trắng. Thêm diễn biến khác khiến chính quyền Mỹ đau đầu, một nhóm tin tặc tự xưng có liên hệ với Iran tuyên bố đang nắm giữ khoảng 100 GB email đánh cắp từ các nhân vật thân cận với Tổng thống Donald Trump. Trong đó có chánh văn phòng Nhà Trắng Sophie Wills, luật sư Lindsay Halligan, cố vấn Roger Stone. Chia sẻ với Reuters trong ngày 30 tháng 6, nhóm tin tặc mang biệt danh Robert cho biết họ đang xem xét khả năng rao bán một số tài liệu trên nhưng từ chối tiết lộ nội dung. Trước đó, ngay trong giai đoạn cuối của chiến dịch tranh cử Mỹ năm 2024, Robert đã phát tán một loạt email bị đánh cắp tới giới báo chí, bao gồm những trao đổi nhạy cảm giữa nhóm vận động tranh cử của ông Trump và các luật sư đại diện cho Robert F. Kennedy Jr., người sau này được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Y tế trong chính quyền Trump. Bộ Tư pháp Mỹ từng cáo buộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran đứng sau chiến dịch tấn công mạng này. Tuy nhiên, nhóm Robert không xác nhận cũng không phủ nhận thông tin. Bất chấp tuyên bố giải nghị vào tháng 5, nhóm tin tặc này bất ngờ tái xuất sau cuộc không kích của Mỹ nhằm vào cơ sở hạt nhân Iran. Hành động kết thúc 12 ngày giao tranh dữ dội giữa Iran và Israel. Trong loạt tin nhắn mới nhất, Robert cho biết đang tổ chức rao bán các email bị đánh cắp và muốn Reuters đăng tải vụ việc. Giới phân tích an ninh mạng cho rằng đây có thể là động thái đáp trả của Iran nhằm gây sức ép với Mỹ mà không làm leo thang căng thẳng quân sự. Dù không gây thiệt hại tức thời, vụ rò rỉ mới có thể châm ngòi cho cuộc chiến thông tin kéo dài. Về mối thù truyền kiếp giữa Iran và Israel, một báo cáo điều tra của Wall Street Journal tiết lộ Tel Aviv đã chuẩn bị suốt 15 năm cho chiến dịch ám sát hàng loạt các nhà khoa học hạt nhân chủ chốt của Iran, một kế hoạch phức tạp và được đặt mật danh là chiến dịch Narnia. Ngày 13 tháng 6, đúng thời điểm bùng nổ cuộc xung đột kéo dài 12 ngày giữa Iran và Israel, máy bay Israel bất ngờ dội tên lửa chính xác vào nhiều căn nhà tại Tehran, tiêu diệt 9 nhà khoa học chỉ trong một đợt tấn công chớp nhoáng. Ít nhất 5 người khác thiệt mạng trong các đợt không kích tiếp theo.
Theo nguồn tin, thời điểm được lựa chọn kỹ lưỡng nhằm ngăn các mục tiêu kịp sơ tán hoặc ẩn náu. Trong số những người thiệt mạng có Sayed Sadighi Saber, chuyên gia đứng đầu nhóm Shahid Karimi, bộ phận thuộc Tổ chức Đổi mới và Nghiên cứu Quốc phòng Iran, chuyên phát triển vật liệu nổ cho đầu đạn hạt nhân. Ông Saber vừa bị Mỹ trừng phạt vì liên quan đến chương trình vũ khí hạt nhân của Iran. Theo Wall Street Journal, chiến dịch này là đỉnh cao của nỗ lực theo dõi sát sao từ năm 2003 khi Israel lần đầu phát hiện Iran đẩy mạnh chương trình hạt nhân. Từ năm 2010, Tel Aviv bắt đầu tăng cường các vụ ám sát. Một trong những nạn nhân lần này là ông Freijon Abbasi, cựu giám đốc cơ quan năng lượng nguyên tử Iran. Ông này từng thoát chết trong một vụ ám sát cách đây 14 năm. Phía Israel từ chối xác nhận vai trò trong vụ việc. Ukraine cũng vừa chọc giận Iran. Quốc gia Hồi giáo tuyên bố đã triệu tập đại diện lâm thời Ukraine và trao công hàm phản đối chính thức liên quan đến các phát ngôn ủng hộ chiến dịch không kích của Mỹ và Israel nhằm vào Iran. Trong tuyên bố đăng trên trang web chính thức, Bộ Ngoại giao Iran ngày 30 tháng 6 chỉ trích các phát biểu của giới chức Ukraine là vô lý và không thể chấp nhận, đồng thời cáo buộc Kyiv đã phớt lờ các nghĩa vụ pháp lý quốc tế khi ủng hộ hành động quân sự của Mỹ và Israel. Ông Saram Farsai, Vụ trưởng Vụ Á-Âu thuộc Bộ Ngoại giao Iran tuyên bố với phía Ukraine ủng hộ hành động gây hấn của Israel đồng nghĩa với việc vi phạm hiến chương Liên Hợp Quốc và 4 công ước Geneva. Phía Iran cũng cảnh báo sẽ có hậu quả nếu Ukraine tiếp tục có những hành động mà Tehran gọi là thù địch và khiêu khích. Mặc dù Iran không nêu đích danh cá nhân hay tuyên bố cụ thể nào, nhưng trong thời gian cuộc chiến 12 ngày diễn ra, Kyiv đã công khai chỉ trích vụ Iran phóng tên lửa vào căn cứ quân sự Mỹ tại Qatar hôm 23 tháng 6. Bộ Ngoại giao Ukraine cho rằng Tehran đang hợp tác chặt chẽ với Moscow nhằm làm bất ổn Trung Đông và châu Âu. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng có phát biểu gay gắt trên Sky News tuần trước, mô tả quan hệ Kyiv-Tehran là cực kỳ phức tạp và ủng hộ cuộc không kích của Mỹ, Israel, gọi đây là hành động đúng đắn và đầy sức mạnh. Về phần mình, Iran và Nga nhiều lần khẳng định mối quan hệ song phương không nhằm chống lại bên thứ ba, mà chỉ phục vụ mục tiêu hòa bình, ổn định và bảo vệ chủ quyền. Về tình hình chiến trường Đông Âu, ngày 30 tháng 6, lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân tự xưng Luhansk, gọi tắt là LPR, ông Leonid Pasenik, tuyên bố các lực lượng vũ trang Nga đã giải phóng hoàn toàn lãnh thổ của LPR khỏi các lực lượng vũ trang Ukraine. LPR là vùng lãnh thổ đầu tiên trong số các khu vực mới sáp nhập được Nga khẳng định kiểm soát hoàn toàn kể từ khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào ngày 24 tháng 2 năm 2022. Trước đó, vào ngày 2 tháng 6 năm 2022, hãng tin Regnum dẫn lời ông Pasenik cho biết phần lớn lãnh thổ LPR đã nằm trong tay lực lượng Nga, ngoại trừ hai thành phố chiến lược là Severodonetsk và Lysychansk vẫn do Ukraine kiểm soát. Việc Nga tuyên bố hoàn tất kiểm soát toàn bộ LPR được xem là một dấu mốc quan trọng trong bối cảnh cuộc chiến bước sang năm thứ tư. Theo ông Pasenik, kết thúc giao tranh tại khu vực này sẽ cho phép chính quyền tập trung vào việc tái thiết cơ sở hạ tầng và hội nhập sâu hơn với Nga. New York Post ngày 30 tháng 6 cho biết Nga đã tập trung khoảng 50.000 binh sĩ dọc khu vực biên giới tỉnh Sumy của Ukraine, gấp 3 lần lực lượng phòng thủ của Kyiv tại đây, làm dấy lên lo ngại về một cuộc tấn công quy mô lớn trong mùa hè. Chiến tuyến hiện đã kéo dài hơn 1.200 km, mở rộng về phía Bắc kể từ sau khi Nga tái kiểm soát vùng Kursk hồi tháng 4. Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố sẽ lập vành đai an ninh ở Sumy. Tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine tướng Oleksandr Syrskyi thừa nhận Nga đang dùng chiến thuật lấy thịt đè người, chấp nhận thương vong 300 đến 400 lính mỗi ngày nhưng liên tục tăng viện. Trong một trận đánh ác liệt hồi tháng 6, lính Ukraine phải chống trả hỏa lực dồn dập từ pháo, UAV, súng máy và bom chùm, chỉ được nghỉ tối đa 5 phút giữa các đợt tấn công. Dù từng phản công Kursk thành công, các chỉ huy Ukraine bị chỉ trích vì không củng cố phòng tuyến ở Sumy. Tướng Syrskyi cam kết sẽ thiết lập vòng sát thương, hành lang chống UAV và hậu cần an toàn hơn để chặn đứng cuộc tấn công đang cận kề. Thưa quý vị, hiềm khích giữa Nga và NATO trùng trùng, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cảnh báo việc NATO vừa đạt thỏa thuận tăng mạnh ngân sách quốc phòng sẽ dẫn tới sự sụp đổ của liên minh này. Đáp trả tuyên bố của Ngoại trưởng Ba Lan Yaroslav Sikorski rằng cuộc chạy đua vũ trang với phương Tây có thể khiến Tổng thống Nga Vladimir Putin mất quyền lực, ông Lavrov mỉa mai. Nếu là một nhà hiền triết như vậy, chắc ông ta cũng thấy rằng việc đổ tiền vào quốc phòng sẽ khiến NATO tự diệt.
Theo hãng tin TASS, ông Lavrov cho biết Nga sẽ làm ngược lại với NATO, cắt giảm chi tiêu quân sự, theo đúng tuyên bố gần đây của Tổng thống Putin tại Minsk. Trước đó, tại hội nghị thượng đỉnh NATO, 32 nước thành viên đã cam kết chi ít nhất 5% GDP cho quốc phòng và an ninh mỗi năm từ nay đến năm 2035, dưới áp lực mạnh mẽ từ Tổng thống Mỹ Donald Trump. Tổng thư ký NATO Mark Rutte gọi đây là bước chuyển mình lịch sử, còn ông Trump tuyên bố, chưa ai nghĩ điều này là khả thi, nhưng tôi đã làm được. Tuy nhiên, một số quốc gia như Tây Ban Nha cho biết không thể đáp ứng mức chi này và liên minh sẽ đánh giá lại tiến độ vào năm 2029, trong thời điểm cuộc bầu cử tổng thống Mỹ tiếp theo. Ở diễn biến khác, thưa quý vị, một tàu nghiên cứu quân sự Trung Quốc đã vượt qua eo biển Gibraltar và tiến vào Đại Tây Dương vào cuối tuần qua. Động thái này cho thấy Bắc Kinh tiếp tục mở rộng hiện diện quân sự vượt xa khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Newsweek ngày 30 tháng 6 cho biết con tàu nói trên thuộc lớp 636 chuyên khảo sát đại dương, thu thập dữ liệu thủy văn khí tượng, phục vụ cho việc lập hải đồ và phát triển hệ thống dự báo, theo báo cáo của Trường Chiến tranh Hải quân Mỹ. Tuy nhiên, mục đích cụ thể của chuyến hải trình này vẫn chưa được tiết lộ. Giới quan sát nhận định, sự hiện diện của tàu Trung Quốc gần lãnh hải NATO là điều bất thường và mang tính chiến lược. Eo biển Gibraltar nằm giữa Maroc, Tây Ban Nha và vùng lãnh thổ hải ngoại của Anh, là tuyến hàng hải huyết mạch, nơi hơn 300 tàu thuyền đi qua mỗi ngày, trong đó có tàu chiến Mỹ và đồng minh NATO. Đáng chú ý, chỉ vài ngày trước đó, Mỹ đã điều nhóm tác chiến tàu sân bay USS Gerald R. Ford từ căn cứ Norfolk tới châu Âu. Đây là tàu sân bay lớn nhất thế giới, đi cùng 5 khu trục hạm nhằm tăng khả năng răn đe và phô diễn sức mạnh toàn cầu trong bối cảnh căng thẳng với Iran gia tăng. Sự xuất hiện đồng thời của cả hai hải trình từ Bắc Kinh và Washington cho thấy cuộc cạnh tranh trên biển ngày càng lan rộng ra ngoài Thái Bình Dương. Tại Thái Lan hôm nay, ngày 1 tháng 7, Tòa Hiến pháp sẽ họp để xem xét đơn kiến nghị do 36 thượng nghị sĩ đệ trình, yêu cầu bãi nhiệm Thủ tướng Paetongtarn Shinawatra với cáo buộc vi phạm chuẩn mực đạo đức sau cuộc hỏi rò rỉ với cựu Thủ tướng Campuchia Hun Sen. Nếu tòa chấp nhận đơn, bà Paetongtarn có thể bị đình chỉ chức vụ ngay lập tức. Trong cuộc điện đàm ngày 15 tháng 6 nhằm xoa dịu căng thẳng biên giới, Thủ tướng Paetongtarn bị cho là đã cúi mình trước Hun Sen và chỉ trích một tướng quân đội Thái Lan. Hành động này bị xem là vượt lằn ranh đỏ trong chính trường vốn bị quân đội chi phối. Nữ lãnh đạo đã lên tiếng xin lỗi, nói rằng đó là chiến thuật đàm phán. Vụ việc khiến liên minh cầm quyền của bà Paetongtarn lung lay nghiêm trọng. Một đảng chủ chốt đã rút lui và có thể sớm đưa ra kiến nghị bất tín nhiệm trong bối cảnh làn sóng biểu tình kêu gọi bà từ chức ngày càng lan rộng. Chỉ sau 10 tháng cầm quyền, thủ tướng trẻ tuổi đối mặt khủng hoảng toàn diện, trong khi cha bà, cựu thủ tướng Thaksin Shinawatra cũng đang bị xét xử vì tội phỉ báng hoàng gia và có nguy cơ bị giam giữ trở lại. Chủ tịch Thượng viện Campuchia Hun Sen mới đây mạnh mẽ lên án chính trị gia Thái Lan Sonhi Limthongkui vì đưa ra tuyên bố đòi xâm chiếm lãnh thổ Campuchia, đồng thời kêu gọi người dân Khmer đoàn kết, cảnh giác và sẵn sàng chống lại mọi âm mưu xâm lấn. Ông Sonhi, cựu thủ lĩnh phe biểu tình PAD, tuyên bố nếu lên nắm quyền, ông sẽ huy động quân đội đánh chiếm Battambang, Siem Reap, Previhe và cả đảo Kokot, thậm chí tiến đến Phnom Penh. Ông Hun Sen gọi đây là bằng chứng cho tham vọng thâm độc muốn thôn tính Campuchia. Cựu Thủ tướng Campuchia cảnh báo nguy cơ xung đột biên giới đang gia tăng, kêu gọi củng cố lực lượng vũ trang, đẩy nhanh đàm phán phân định ranh giới với Thái Lan và chuẩn bị cho cuộc đấu tranh lâu dài về quân sự, chính trị và pháp lý. Trong chuyến thị sát gần đây tại Previhe và Oda Minchey, ông Hun Sen nhấn mạnh Campuchia không tìm kiếm chiến tranh nhưng sẽ đáp trả quyết liệt nếu bị tấn công. Cựu lãnh đạo cũng kêu gọi tăng cường bảo đảm nguồn lương thực và hậu cần cho các lực lượng vũ trang đóng quân tại khu vực biên giới. Thưa quý vị, lần đầu tiên trong lịch sử khoa học, một nhóm các nhà nghiên cứu do chính các nhà khoa học châu Phi dẫn dắt đã làm nên kỳ tích, chiết xuất thành công protein men răng có niên đại 2 triệu năm tuổi từ một chiếc răng hóa thạch được tìm thấy ở Nam Phi. Phát hiện mang tính đột phá này hé lộ những bí mật sinh học vô cùng hiếm hoi về Paranthropus robusta, một loài vượn người cổ đại từng song hành với tổ tiên loài người sơ khai nhưng đã tuyệt chủng. Lần đầu tiên, các nhà khoa học do châu Phi dẫn dắt đã chiết xuất thành công protein men răng 2 triệu năm tuổi từ răng hóa thạch của loài Paranthropus robusta, mở ra cánh cửa mới nghiên cứu về tiến hóa con người. Họ áp dụng kỹ thuật tiên tiến Paleoproteomics, phân tích protein cổ đại, loại vật liệu sinh học bền vững hơn cả DNA, đặc biệt trong môi trường nóng ẩm như châu Phi, nơi DNA hầu như không tồn tại quá 20.000 năm.
Tiến sĩ Robin Pickering mô tả những chiếc răng như viên nang thời gian, chứa dấu vết phân tử còn sót lại từ 2 triệu năm trước. Nhóm đã phân tích 4 chiếc răng khai quật từ hang Swartkrans, qua đó xác định được giới tính và đặc điểm sinh học, hé lộ bằng chứng về lưỡng hình giới tính, điều chưa từng làm được trước đây với hóa thạch. Tiến sĩ Rebecca Ackerman nhấn mạnh, protein cổ đại chính là chìa khóa để tái dựng quá khứ sâu thẳm ở châu Phi, nơi DNA gần như đã biến mất theo thời gian. Nhưng mẫu hóa thạch quý giá này được khai quật tại Cradle of Humankind, cái nôi của nhân loại, một di sản thế giới do UNESCO công nhận, nằm gần Johannesburg. Nơi đây được mệnh danh là kho báu khảo cổ lớn nhất hành tinh, chứa đựng bộ sưu tập hóa thạch người cổ phong phú bậc nhất thế giới. Trong làn sương mỏng manh của buổi bình minh, đất ngập nước Khôn Giang, tỉnh Hà Nam bỗng hóa thành bức tranh thiên nhiên ngoạn mục. Hàng chục nghìn cánh chim di cư, nào là cò trắng, cò lửa, diệt đêm, sải cánh vút bay giữa bầu trời, lượn vòng rồi nhẹ nhàng đáp xuống những tán cây, rộn ràng xây tổ, chuẩn bị cho một mùa sinh sản mới. Và không chỉ riêng Hà Nam, khắp các vùng đất ngập nước trải dài từ Thanh Hải cho đến tận Tân Cương, tất cả đều đang bùng lên sức sống. Mùa này, từng đàn chim di cư từ khắp nơi đổ về, biến những đầm lầy hoang sơ thành thiên đường rực rỡ, nơi sự sống nảy nở, nơi thiên nhiên phô diễn vẻ đẹp trọn vẹn nhất của mình. Hiện tại, giữa mùa sinh sản cao điểm, khung cảnh càng trở nên náo nhiệt. Hầu hết những chú gà con đã chào đời. Ríu rít trong các tổ nằm rải rác khắp vùng đất ngập nước. Đâu đó, những chú chim non vẫn còn nép mình dưới cánh mẹ, hoặc bạo dạn hơn thì chập chững vỗ cánh, tập bay lần đầu tiên trong đời, đánh dấu hành trình trưởng thành của mình. Để bảo vệ sự bình yên cho mùa sinh sản, năm nay, Sở Lâm nghiệp địa phương đã thiết lập vành đai bảo vệ dài hơn 500 mét quanh khu vực làm tổ, quyết liệt ngăn chặn mọi sự xáo trộn từ con người, giữ cho những cánh chim nhỏ bé một môi trường an toàn tuyệt đối. Xa hơn về phía đông bắc, Hồ Thanh Hải, hồ nội địa lớn nhất Trung Quốc nằm trên cao nguyên Thanh Hải, Tây Tạng, đang vào mùa hội tụ của hơn 600.000 cánh chim di cư. Nhờ những nỗ lực không ngừng trong công tác bảo tồn, diện tích mặt hồ đã tăng đáng kể, đạt 4.650,08 km² vào cuối năm 2024, tăng thêm 28,1 km² so với năm trước. Hồ nước không chỉ hồi sinh mà còn trở thành vùng đất hứa, nơi hàng vạn sinh linh tìm thấy mái nhà an toàn giữa thiên nhiên rộng lớn. Thậm chí ngay giữa lòng sa mạc Taklamakan khô cằn, hồ Dasi ở khu tự trị Tân Cương cũng đã lột xác ngoạn mục. Nhờ những nỗ lực phục hồi bền bỉ, nơi đây giờ là ốc đảo sinh thái tuyệt đẹp, hút hồn bất kỳ ai chứng kiến. Hè này, từng đàn cò lội uyển chuyển, cà kheo cánh đen tung tăng bơi lội, mải miết kiếm ăn và vui đùa giữa những làn nước trong xanh, tạo nên một bức tranh thiên nhiên sống động, rực rỡ và đầy mê hoặc. Và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính tạm biệt và hẹn gặp lại.